Chùa Thiên Mụ, ngôi chùa linh thiêng bậc nhất cố đô Huế hơn 400 năm tuổi. Khi đi du lịch Huế, du khách sẽ được trải nghiệm nơi lưu giữ trọn vẹn nhất cái hồn, cái sắc của nền văn hóa dân tộc. Trong đó, chùa Thiên Mụ Huế được ví như linh hồn của mảnh đất này. Chùa Thiên Mụ là một điểm check-in không thể bỏ qua khi ghé thăm mảnh đất cố đô này. Nào hãy cùng chúng tôi khám phá điều hấp dẫn và thú vị trong ngôi chùa thiêng liêng 400 năm tuổi này nhé. Chùa Thiên Mụ ở đâu? Chùa Thiên Mụ Huế còn được biết đến với tên gọi khác là chùa Linh Mụ, tọa lạc trên ngọn đồi Hạ Khuê, thuộc địa phận phường Kim Long, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế. Chùa nằm bên bờ bắc của sông Hương, cách trung tâm thành phố Huế khoảng 5 km về phía tây. Nơi đây sở hữu phong cảnh hữu tình, trở thành điểm dừng chân không thể bỏ qua của du khách mỗi khi ghé thăm đất cố đô. Theo sử sách ghi chép lại, chúa Nguyễn Hoàng, vị chúa đầu tiên của Đàng Trong là người có công xây dựng ngôi chùa này. Năm 1601, để chuẩn bị cho quá trình mở rộng bờ cõi, xây dựng Giang Sơn Cơ Đồ, chúa Nguyễn Hoàng đã cùng binh lính rong ruổi vó ngựa dọc hai bên bờ sông Hương. Ông bất chợt bắt gặp hình ảnh một ngọn đồi nhỏ nhô lên bên dòng sông xanh biếc, thế tựa con rồng quay đầu nhìn lại. Cùng lúc đó, người dân trong vùng truyền tai nhau câu chuyện về một bà lão mặc áo đỏ với khuôn mặt phúc hậu. Mỗi đêm bà đi lên đồi Hạ Khuê và nói với mọi người rằng tại đây sẽ có một vị chân chúa lập chùa để trấn giữ long mạch. Thấy ý tưởng của mình có sự tương thông với câu chuyện kể lại, Nguyễn Hoàng ngay lập tức cho quân lính xây dựng ngôi chùa trên đồi. Lúc này chùa được lấy tên gọi là Thiên Mụ Tự, tức bà mụ nhà trời. Theo dấu thời gian, chùa đã trải qua nhiều lần trùng tu. Trong đó, nổi bật nhất là cuộc trùng tu năm 1710 dưới triều đại của chúa Nguyễn Phúc Chu. Ông đã hoàn thiện và thay đổi nhiều kiến trúc chùa Thiên Mụ Huế. Đặc biệt, một quả đại hồng chung nặng hơn 2 tấn đã được đúc mới và đặt tại ngay điện Đại Hùng. Cho đến nay, chùa vẫn xứng danh là đệ nhất cổ tự, không chỉ là chốn tâm linh đơn thuần mà còn là thắng cảnh đẹp cố đô. Chùa Thiên Mụ Huế nằm bên bờ sông Hương thơ mộng, khoác lên mình vẻ đẹp yên bình, thanh tịnh. Đi từ xa, du khách đã thấy ngôi chùa cổ hiện lên với hình dáng của một chú rùa khổng lồ gánh trên lưng tòa tháp cổ kính. Ngôi chùa uy nghiêm soi bóng xuống dòng sông Hương trữ tình. Không gian nhuốm màu thi vị, đầy chất thơ mà không nơi nào có được. Bước đến đây, du khách như bước vào cõi tiên, thấy lòng thanh tịnh và an nhiên. Chùa Thiên Mụ Huế được bao phủ bởi những cây thông, cây cảnh và ao sen tinh tế. Hương sen ngan ngát lan tỏa khắp nơi. Bỏ lại mọi ồn ào, mệt mỏi bên ngoài, ở đây, du khách chỉ nghe tiếng bước chân chậm rãi, tiếng lá rơi nhẹ nhàng. Đôi lúc một tiếng chuông trong vắt, ngân nga, vang vọng, hay âm thanh của tiếng gỗ phát ra từ chiếc mõ nơi chánh điện. Tất cả tạo nên một không gian Phật Pháp uy nghiêm mà lắng đọng. Khung cảnh thơ mộng, thanh tịnh của nơi đây khiến du khách dừng chân vãn cảnh cứ muốn ở mãi không rời. Nghe kể câu chuyện thực hư những lời nguyền xoay quanh chùa Thiên Mụ. Quá trình hình thành và phát triển của chùa Thiên Mụ Huế gắn liền với rất nhiều sự tích thần bí được đời sau nhắc mãi. Trong đó nổi bật là câu chuyện oán tình duyên. Chuyện kể rằng, ở vùng đất đó có một đôi trai gái yêu nhau say đắm. Nhưng chớ trêu thay, tư tưởng thời đó không chấp nhận một chàng trai không có của nải, gia đình thấp hèn có thể kết hôn với con nhà tiểu thư khuê các. Đôi uyên ương này cũng trong hoàn cảnh như vậy. Do đó, tình yêu của họ không tránh khỏi sự phản đối quyết liệt từ gia đình nhà gái. Quá đau khổ cho số phận, cả hai đã cùng nhau gieo mình xuống dòng sông Hương. Cứ tưởng rằng sống không được cùng nhau thì chết cùng nhau, nhưng chỉ có chàng trai ra đi, còn cô gái thì trôi dạt vào bờ và được người dân cứu sống. Nỗi đau về tình yêu của cô gái gần được hàn gắn qua thời gian. Trong khi đó, chàng trai vẫn chờ đợi cô gái nơi Tử Nguyệt nhưng mãi không thấy. Chàng uất ức và nhập vào chùa Thiên Mụ. Từ đó về sau, người ta truyền tai lời nguyền rằng bất kỳ cặp đôi yêu nhau nào tới đây đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Lời nguyền cho đến nay vẫn chưa được phá bỏ, khiến cho chùa thêm phần linh thiêng và huyền bí. Nhắc tới sự tích chùa Thiên Mụ Huế, trụ trì tại đây cho biết rằng, thực tế, đây là câu chuyện được thêu dệt để răn đe các cặp đôi yêu nhau lợi dụng góc khuất trong chùa để làm những chuyện ảnh hưởng đến sự tôn nghiêm và thanh tịnh. Vì vậy, lời nguyền này hoàn toàn không có thật. Tuy nhiên, cũng muốn nhắn nhủ tới mọi người khi đến tham quan cần có thái độ lịch sự, trang nghiêm để không làm mất đi hình ảnh và giá trị đẹp của chùa Thiên Mụ. Lưu ý khi đến chùa Thiên Mụ. Để chuyến đi của bạn thêm phần trọn vẹn, đừng quên những lưu ý dưới đây nhé. Trang phục. Khi đến thăm chùa Thiên Mụ Huế hay bất kể ngôi chùa nào, phong cách trang phục luôn đề cao sự nhã nhặn, kín đáo. Không nên mặc váy hoặc những bộ quần áo quá ngắn. Điều này thực sự kỳ cục khi bạn đến thăm một ngôi chùa. Ngoài ra, hãy lựa chọn màu sắc trang phục hợp với tông của chùa nhé, lên hình sẽ đẹp hơn đó. Lời nói, với không gian trầm lắng, yên tĩnh, một vài tiếng cười đùa lớn tiếng sẽ biến bạn thành người thật lố bịch trong mắt những du khách khác. Vì vậy,
Hãy cố gắng giữ trật tự, đi đứng không chen lấn để đảm bảo sự tôn nghiêm nơi cửa Phật nhé. Mang theo nước, trong chùa không có mở hàng quán hay các dịch vụ ăn uống. Vì vậy, bạn nên mang theo nước và một số đồ ăn nhẹ. Sau khi sử dụng, bạn nhớ vứt rác đúng nơi quy định nhé. Chùa Thiên Mụ Huế là điểm đến gây thương nhớ cho biết bao du khách thập phương mỗi lần ghé thăm. Nơi đây không chỉ hội tụ vẻ đẹp về kiến trúc, yếu tố lịch sử, phong cách mà còn được tô điểm bởi tính cách con người Huế, trầm mặc và kín đáo.